Quay video mà có cái kính ấy, nhìn nó kiểu để đèn hơi khó các bạn ạ, để từ trên xuống cho nó đỡ kính, đỡ bị loáng loáng. Ok, còn một cái nữa là không hiểu sao mà mình quay video mỗi lần mà có quay màn hình ấy là mình thích dùng cái mic USB này hơn. Tại vì đeo cái mic gài áo vào đây xong rồi mất công lại phải cóp mệt quá. Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn một số cái thông tin, hướng dẫn các bạn làm nào để tạo cái podcast nhé, gọi là cái danh sách phát ấy, ở trên YouTube. Đây là một cái tính năng mới của YouTube ấy, nó cũng không phải là mới lắm, ra được lâu rồi, phải được mấy tuần đấy. Nhưng mà hiện tại thì YouTube mới bắt đầu là kiểu ra thông tin rồi PR các thứ ấy. Đây là một cái tính năng cũng tương đối hữu dụng trên YouTube. Nói chung là YouTube thì rất là nhiều tính năng hay. Tuy nhiên là bạn cũng bình tĩnh, cứ làm bình tĩnh thôi, từ từ rồi làm, xem rồi làm, chứ còn cũng không phải sốt ruột gì. Bởi vì nếu như bạn kiểu cố gắng sốt ruột làm ngay ấy, thì nó cũng không phải nó đem lại hiệu quả ngay đâu. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm nào để tạo cái podcast ở trong YouTube Studio và làm nào để xem các cái số liệu phân tích của cái podcast đó. Ok, thì đơn giản thế thôi. Thế còn nói sơ qua về cái podcast này ấy, là một cái tính năng mới của YouTube. Nó sẽ cho phép video của bạn được phát trên cái gọi là một cái trang mới của YouTube ấy, gọi là trang YouTube dấu gạch chéo này, podcast. Tuy nhiên hiện tại là mình mở vào thì cái trang đấy nó vẫn chưa khả dụng, nó hiện ra có con khỉ ấy. Hiện ra cái con khỉ, tức là cái con khỉ đấy là kiểu cái trang đấy nó chưa chạy. Bên cạnh đó thì các cái video mà được set là podcast, tức là các cái video mà set ở trong cái podcast ấy, cái danh sách podcast ấy, thì nó sẽ được phát ở trên cái nền tảng gọi là YouTube Music, giống như kiểu Zing, MP3, Spotify các thứ ấy. Thì YouTube Music nó là một cái nền tảng để nó kiểu phát video. Podcast thì kiểu dạng người ta nghe nhiều hơn ấy. Đó, đơn giản thế thôi. Thế còn cái tính năng này thì cũng hoàn toàn miễn phí nhé. Với podcast thì các bạn có thể tạo ra cái podcast mới, tức là tạo ra cái danh sách phát mới, hoặc là các bạn có thể convert, tức là chuyển từ cái playlist, cái danh sách phát ở trên kênh của bạn ấy sang thành podcast, playlist thành podcast, và tạo podcast mới và thêm các cái video cũ vào podcast mới đó, hoặc là up một cái video mới và chọn nó là podcast. Vậy thì chọn nó vừa là podcast vừa là ở trong playlist bình thường luôn thì cũng được. Ok, giới thiệu đơn giản thế thôi. Giờ đi vào màn hình nhé, để mình chỉ cho các bạn biết là podcast nó là cái gì. Ok, ví dụ đây là ở trong cái YouTube Studio của mình nhé. Thì các bạn ở trong này ấy, các bạn sẽ xem được cái podcast bằng cách là các bạn nhấn vào cái tab nội dung nhé, hoặc là content nhé. Ấn vào content. Trong cái content này ấy, thì nó có một cái tab mới gọi là tab đây, tab podcast này. Các bạn nhìn nhé, ở đây có video này, live này, trực tiếp này, post này, story này, playlist. Playlist là danh sách phát nhé. Bản thân danh sách phát thì nó cũng tương tự như là podcast, bởi vì bạn tạo ra nhiều danh sách phát ở trên kênh của bạn ấy, mỗi một cái chủ đề bạn tạo một cái danh sách phát, thì cái podcast này nó cũng y hệt thế. Tuy nhiên là nó chỉ khác ở chỗ là cái podcast này nó có thể hiển thị ở cái trang podcast của YouTube và YouTube Music thế thôi, và nó có thể tăng thêm người ta xem cho các bạn ấy, tăng thêm lượng view. Thì các bạn ấn vào đây podcast. Trong cái podcast này ấy, thì nó sẽ có nhiều podcast nhé. Bạn có thể tạo một hoặc là nhiều podcast ở trên YouTube. Ví dụ ở đây mình có 4 cái, 1, 2, 3, 4. Trong đó có hướng dẫn làm YouTube kiếm tiền này, vụn vặt này. Vụn vặt mới có một video thôi, đây mới có một video. Bộ phần mềm mình làm YouTube thì ở đây cho người mới có 5 video. Thiết bị cơ bản cho người mới làm nội dung kiếm tiền. Tức là mình nghĩ là những cái video này là những cái video quan trọng ấy. Mình chưa thêm cái Filmora vào đây, Filmora 12, Filmora 11, Filmora 9, bởi vì nó thực ra nó cũng là cái playlist rồi ở trên kênh của mình rồi ấy. Thì mình mới chỉ thêm mấy cái cơ bản này thôi. Còn sắp tới là mình đợi để mình thêm. Bởi vì mỗi lần thêm cái này ấy, thì mình sẽ phải tạo một cái ảnh vuông ấy. Ảnh vuông là ảnh đại diện cho podcast ấy, hơi mất thời gian, mệt. Ok, đây là một cái nhé. Thì nếu như là bạn muốn xem cái số liệu phân tích của nó thì bạn ấn vào đây nhé, Analytics nhé. Tuy nhiên mình sẽ để tí nữa. Ok, đó là sơ bộ là bạn xem nó ở đâu nhé, vào phần content này. Đó, thì nó sẽ ở chỗ này. Ngoài ra nếu như mà bạn ở bên ngoài YouTube nhé, ở bên ngoài YouTube thì bạn cũng có thể đặt được cái podcast này ở trong phần trang chủ của bạn. Để mình chỉ cho các bạn đã, sau này trước khi đi vào tạo.
Mình đặt mấy cái podcast này làm ở trên cái trang chủ của mình luôn này, thiết bị cơ bản cho làm nội dung YouTube kiếm tiền này, bộ phần mềm làm YouTube kiếm tiền này. Có một cái hay của cái podcast với lại mấy cái danh sách phát ấy là người ta xem ấy thì người ta có thể ấn nút play all, tức là kiểu phát tất cả ấy, thì người ta xem lần lượt, phát tất cả thì nó sẽ tiện hơn là cái việc là phải tìm và xem từng video một. Đó, còn ở dưới này là playlist. Ok, thế thôi. Còn bây giờ trong studio, tức là ở trong studio thì bây giờ nếu như bạn muốn tạo một cái podcast mới thì các bạn sẽ có cách là các bạn ấn vào nút này nhé, ấn nút create này, ấn nút tạo này, bạn ấn vào đây tạo, sau đó các bạn có thể chọn tạo một podcast mới gọi là new podcast. Đây là cách thứ nhất nhé. Cách thứ hai là bạn có thể set cái playlist, tức là set cái danh sách phát cũ thành một cái podcast. Ví dụ mình sẽ tạo một cái mới new podcast thì mình sẽ nhấn vào đây. Sau khi các bạn ấn vào thì nó sẽ có này create a new podcast, hoặc là đặt một cái playlist cũ làm podcast, thì ở đây mình sẽ chọn là cái này nhé, create a new podcast. Ấn vào đây. Ấn vào đây, sau đó bạn sẽ phải viết tiêu đề cho cái podcast của bạn. Ví dụ bây giờ cái kênh của mình chưa có podcast về Filmora đúng không, thì mình sẽ viết tiêu đề là học chỉnh sửa video với Filmora 12. Thì coi như là đây là một cái các bài học cơ bản ấy, nó cũng giống như là cái playlist của mình thôi. Thì mình sẽ đặt tiêu đề là như này, tiêu đề đây là tiêu đề podcast. Với thứ hai nữa là mô tả. Ví dụ mình mô tả là đây là các video hướng dẫn sử dụng Filmora 12 đơn giản cho người mới bắt đầu. Mời các bạn xem nhé. Ok, đấy là mô tả rất đơn giản. Mô tả này nó cho mình viết 5.000 chữ cơ, giống như là mô tả video bình thường. Ở dưới này là cái phần hiển thị. Hiển thị của cái podcast này thì có 3 cái, là một là public. Public là kiểu hiển thị cho ai cũng xem được. Private thì chỉ có bạn xem thôi. Còn unlisted thì nó sẽ chỉ có người nào có cái đường link đến cái podcast này mới xem được. Ví dụ bạn up cái podcast này lên mà bạn không muốn kiểu cho cộng đồng xem ấy, mà chỉ cho một nhóm người thôi, thì bạn gửi cái link đấy cho cái nhóm người đấy, người ta có thể xem. Tiếp theo là phần ảnh bìa. Cái ảnh bìa của cái podcast này ấy, thì nó buộc lòng là nó phải hình vuông nhé, và nó phải nhỏ hơn 10 MB. Để bạn nhấn vào đây này, nó phải hình vuông và nó phải nhỏ hơn 10 MB, và cái format của nó phải là file JPEG, PNG hoặc là file zip. Ok, và nó phải tuân theo cái nguyên tắc cộng đồng của YouTube, tất nhiên rồi, tức là không có ảnh bạo lực, không có ảnh sex, ảnh súng gì các kiểu nhá. Ví dụ bây giờ mình sẽ up một cái ảnh lên, ví dụ mình sẽ chọn đại một cái nhá. Ví dụ mình sẽ tải cái ảnh bìa lên nhé. Mình có tạo một cái ảnh bìa ví dụ thôi, ảnh gọi là vẩn thôi, còn sau này mình sửa sau. Đây, Filmora 12. Cái ảnh này là kích thước là 1280 x 1280 nhé, ảnh vuông. Dung lượng thì có 20 KB thôi. Kích vào open. Đó, uploading rồi, up lên xong rồi. Đấy, tức là các bạn cứ tạo cái ảnh vuông là ok. Sau bạn nhấn vào nút này create thì nó sẽ tạo ra một cái podcast mới trên kênh của bạn. Rất là đơn giản. Đó, bây giờ nhé, bây giờ bạn có cái podcast mới rồi thì cái podcast này nó coi như giống như là một cái danh sách phát, và bây giờ bạn có thể thêm video bằng cách là bạn ấn vào đây. Ví dụ mình muốn thêm video, mình ấn vào add video thì bạn có thể tải video mới lên nhé, upload một cái video mới, upload một video mới lên cho cái podcast này, hoặc là bạn thêm cái video từ cái nội dung bạn đã có nhé. Ví dụ mình sẽ ấn vào đây. Ok, ví dụ ở đây là nội dung trên kênh của mình nhé, thì mình có thể tìm, ví dụ mình sẽ tìm các cái video về Filmora 12. Sau đó mình sẽ chọn vào cái video đó, ấn vào show all này. Đây là tất cả những cái video về Filmora 12. Ví dụ Filmora 12 tích hợp tên tính năng ChatGPT chẳng hạn, mình sẽ muốn thêm nó vào podcast ấy, thì mình sẽ chọn cái video này. Sau đó mình sẽ đi lên cái chỗ trên này nhé. Bạn có thể chọn nhiều cũng được nhé. Mình sẽ kích vào đây, add to playlist này, chỗ add to playlist. Đó, mình sẽ ra một cái danh sách. Ở đây nó đang là playlist, là danh sách phát là Filmora 12 nhé. Ở đây nó có các cái podcast này, học chỉnh sửa video với Filmora 12. Bây giờ mình sẽ ấn vào đây, chọn vào đây. Đó, sau đó ấn save, tức là lưu lại. Xong rồi, tức là mình đã thêm cái video này vào cái podcast là Filmora 12. Đấy, việc thêm rất đơn giản nhé. Bây giờ mình sẽ quay content, mình sẽ ấn lên phần podcast này để cho các bạn xem cái podcast mới. Filmora 12 nó đã có thêm một video. Đây, học cách chỉnh sửa video này, có thêm một video này. Bạn muốn xem cái này, bạn ấn vào đây, ấn vào cái tiêu đề này, nó sẽ có ra các cái thông tin. Và bây giờ bạn ấn vào video là nó sẽ ra cái video của bạn ở đây. Đây là cái video ở trong cái podcast này nhé.
Nếu như bạn muốn thì bạn có thể xem phân tích các thứ để chỉnh sửa cái video này giống như là ở ngoài YouTube Studio. Đó là cách đơn giản để các bạn có thể thêm một cái video vào trong podcast nhé. Thế còn nếu như mà bạn ở bên ngoài studio á, mà bạn có các cái danh sách phát rồi mà bạn muốn đặt cả cái danh sách phát đó làm podcast thì các bạn làm như thế nào thì nó cũng thực ra cũng rất là đơn giản. Nó có một cái nút thôi. Đây ví dụ mình sẽ ví dụ cho các bạn xem vào phần content nhé. Content này, sau đi đến tiếp là phần playlist, đó là phần danh sách phát. Bạn ấn vào danh sách phát nhé, playlist này. Ở đây mình tạo ra rất là nhiều playlist ở trên kênh của mình ấy. Ví dụ ở đây short này, chém gió này. Ở đây nhá, ví dụ mình có cái danh sách phát là chém gió này chẳng hạn nhé. Mình muốn là chuyển cái này thành podcast thì mình sẽ ấn vào nút này nhé. Ấn vào nút 3 chấm này. Đó, xong mình ấn vào đây, set as podcast. Đó, ấn vào đây. Ok. Sau đó bây giờ mình lại phải viết tiêu đề cho cái podcast này. Viết tiêu đề, ví dụ ở đây là chém gió này, sau này viết lại mô tả này, mô tả là đây là các video chém gió của mình này. Sau rồi public này, sau mình lại phải chọn một cái ảnh nữa. Ôi rồi ôi. Mình sẽ chọn cái ảnh lúc nãy nhé, ảnh Filmora lúc nãy nhé. Đây, ảnh vuông. Vẫn là cái ảnh Filmora nhé. Kích vào open. Mình chọn vào cho nó, chọn làm ví dụ cho các bạn, hồi tí mình sẽ set nó lại thành playlist, kích vào done. Thế là xong rồi, thế là bạn convert một cái playlist, tức là một cái danh sách phát thành một cái podcast. Rất là đơn giản. Bây giờ mình đi vào podcast này, mình sẽ có thêm một cái mục nữa, tức là mục podcast là mục chém gió. Đây, học sử dụng đây là chém gió này có 13 video. Đơn giản thế thôi. Thế còn nếu mà bạn muốn xem được cái thể hiện gọi là performance của các cái podcast này ấy, thì bạn có thể xem ở ngay trong YouTube Studio của bạn nhé. Trong phần phân tích, phần Analytics này. Trong cái Analytics này nó sẽ hiện bên phải này. Mà các bạn nhìn này, YouTube nó hiện cho bạn này. Đây là podcast này. Bạn có bao nhiêu cái podcast thì nó sẽ hiện ở đây. Và bạn muốn xem cụ thể một cái nào ấy thì bạn sẽ ấn vào nó. Ví dụ mình ấn vào cái bộ phần mềm làm video cho YouTube này nhé. Bộ phần mềm cho YouTuber. Thì ở đây nó có overview này, có số lượng view này, bao nhiêu thời gian xem này, bao nhiêu giờ này, kiếm được bao nhiêu tiền, trực tiếp hiện tại là có bao nhiêu người xem này, xong rồi top nội dung. Nói chung là nó cũng y hệt như là một cái gọi là số liệu phân tích của một cái video ấy. Audience này, xem được là người xem của bạn đến từ đâu này, đất nước nào, bao nhiêu tuổi này, revenue là thu nhập được bao nhiêu này. Đấy, cực kỳ đơn giản thế thôi. Đấy là xem cái phân tích. Thế còn cái cuối cùng mình muốn chia sẻ với các bạn ấy là nếu như mà các bạn tạo ra cái danh sách podcast ấy thì có một số cái lời khuyên cho các bạn nhé. Các bạn nên tạo cái podcast nào mà kiểu danh sách video ở trong ấy nó là dạng kiểu series ấy, hoặc là kiểu từng tập ấy, nhiều tập ấy thì nó sẽ dễ cho người ta theo dõi hơn. Chứ bạn đừng kiểu trộn lẫn lung tung tất cả những cái nội dung vào cùng một chỗ ấy, thì như thế là người ta kiểu giống như là người ta ăn lẩu ấy, ăn nhiều cái linh tinh thì nó sẽ không tốt. Đấy, đơn giản thế thôi. Thế còn nếu như ở trong cái mỗi cái podcast ấy, bạn có thể tùy chỉnh được nội dung, tức là tùy chỉnh được video ở đó, sắp xếp theo ngày ra mắt này, ngày ra mắt cũ nhất hoặc là mới nhất này, sắp xếp theo cái video là được xem nhiều nhất này. Nói chung mấy cái đấy thì là tùy theo ý kiến cá nhân của các bạn. Để mà sắp xếp cái đấy thì các bạn sẽ vào một cái podcast này nhé, sau bạn nhấn vào detail này nhé. Trong phần kia, phần chi tiết ấy, ở phần này phần sắp xếp này, default video order này, bạn nhấn vào đây nó có mấy cái tùy chọn cho bạn này. Bạn có thể sắp xếp bằng tay cũng được nhé. Sắp xếp bằng tay thì bạn sẽ ấn vào cái video và bạn kéo lên cái vị trí nào ở trong cái danh sách phát. Thế còn ở đây nó có most popular, đấy là kiểu theo ngày này, xong rồi theo ai view video nào được view nhiều nhất này, xong rồi ngày xuất bản này, ngày nào cũ, ngày nào mới này. Ok. Thực ra thì nó cũng đơn giản thế thôi, nhưng mà nếu như các bạn làm thì các bạn cứ làm từ từ từng bước và nghiên cứu là những cái video nào các bạn muốn đưa vào danh sách phát kiểu dạng podcast để người ta xem. Và kể cả các bạn có thể làm mấy cái video kiểu chỉ tiếng thôi ấy, chỉ tập trung vào cái phần audio, phần nói thôi thì cũng được. Ok. Video này cũng tương đối dài rồi, mình hy vọng là video này nó hữu ích với các bạn. Nếu như các bạn có bất kỳ câu hỏi nào ấy thì các bạn có thể comment bên dưới. Mình nhắc lại là mình có 2 buổi training cho các bạn mới bắt đầu muốn làm YouTube ấy. Nếu là các bạn muốn book thì các bạn có thể xem thông tin mình đặt dưới phần mô tả, số Zalo các thứ của mình ấy. 2 buổi chi phí rất là rẻ và mình sẽ định hướng cho các bạn để làm sao các bạn có thể tạo ra một kênh YouTube nó phát triển bền vững và sẽ phát triển từ từ chứ không kiểu mẹo trick gì cả. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Goodbye.